Chào mừng các bạn và các học sinh đang đến với kênh dạy học Thành Nhân. Hôm nay chúng ta sẽ giải cái đề thi vào lớp 10 trung học phổ thông năm học 2023-2024 của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đồng Nai. Đề thi chính thức môn toán, thời lượng làm bài 120 phút. Thì ta đi vào câu số 1 nhé các em. Câu 1 2 điểm. Câu 1. Giải phương trình x bình cộng 8x cộng 15 bằng 0. Như vậy đối với cái bài đây thì mình giải là mình lập delta các em ạ. Mình có thể có hai cách lập delta, mình lập delta phẩy hoặc là delta cũng được. Thì các em muốn lập delta gì cũng được. Bây giờ câu 1. Mình lập delta đây, delta phẩy. Delta phẩy là bằng b phẩy bình trừ AC. B là bằng 8 thì b phẩy sẽ bằng 2, bằng 4, 8 chia 4. 8 chia 2 được 4. 4 bình trừ AC, A là 1, C là 15. 4 4 là 16, 16 trừ 15 còn 1. Như vậy mình sẽ có x1 sẽ bằng trừ b phẩy. Trừ b phẩy là trừ 4 anh em, trừ 4. Trừ b phẩy này là trừ 4. Cộng căn delta là cộng căn của 1. Trên cho A là 1. Trừ 4 căn 1 là 1. Trừ 4 cộng 1 là trừ 3, trừ 3 chia 1 là bằng trừ 3. X2 là bằng trừ b phẩy là trừ 4 trừ căn delta phẩy là trừ 1, căn 1 là bằng trừ 5. Như vậy nghiệm của phương trình là vậy. Nghiệm của phương trình S bằng trừ 3 trừ 5 là xong câu thứ nhất. Câu thứ hai. Giải phương trình x mũ 4 trừ 3x mũ 2 trừ 4 bằng 0. Thì đây là một phương trình trùng phương của em. Mình phải đặt t bằng x bình. Câu số 2. Mình đặt t bằng x bình. Như vậy t mũ 4 sẽ bằng t bình phương. Vì nó bằng x bình cho nên t nó bằng lớn hơn bằng 0. Như vậy ta có t mũ 4 là bằng t bình. X mũ 4 là bằng t bình. T bình trừ 3x bình tức là trừ 3t trừ 4 bằng 0. Thì đối với cái bài này mình có thể giải nhiều cách. Mình có thể lập delta hoặc là mình làm dạng đặc biệt các em. Mình thấy nè, A trừ B cộng C bằng 1 trừ 3. A là 1, B là trừ 3, C là trừ 4. Trừ cho trừ B. Rồi cộng cho C là trừ 4. 1 mà trừ cho trừ 3 là thành cộng 3. 1 cộng 3 là 4, 4 trừ 4 bằng 0. Như vậy mình suy ra được T1 của mình là bằng âm 1. Âm 1 mà đây T mình lớn bằng 0 cho nên cái dọn này là loại. T2 mình sẽ bằng trừ C trên A. Trừ C chia A này, trừ cho C trừ 4, trừ của C là bằng 4, 4 chia 1 là 4. Là cái này nhận. Mà T mình bằng x bình, T bằng 4. Có nghĩa là mình chia ra được T2 này là bằng 4 nè, thì mình tương đương được là x bình của mình bằng 4. Tương đương với x của mình là bằng cộng trừ 2. Như vậy nghiệm của phương trình là S bằng trừ 2 là xong câu 2. Ta qua câu số 3 của bài 1. Giải hệ phương trình 2x cộng 3y bằng 13. X trừ 3y bằng 2. Thầy ghi cho lanh lẹ luôn các em, thầy tương đương là cho lẹ luôn, tương đương nè. 2x cộng 3y nè. Cái này không phải là tương đương rồi. X trừ 3y bằng 2. Thì đối với bài đây thì ta dùng phương pháp cộng đại số.
Ta lấy vế cộng theo vế, 2x cộng x là 3x, trừ 3y cộng 3y trừ 3y là hết 13 cộng 2 là bằng 15, và ta lấy 1x trừ 3y bằng 2. 3x bằng 15 có nghĩa là x bằng 5, 3 nhân 5 15, tức là x bằng 15 chia 3 là bằng x bằng 5. Thế vào đây 5 trừ 3y bằng 2, tương đương với x bằng 5. Mình chuyển có 3y đi qua bên này, không bị để đây là trừ 3y thì bằng 2 trừ 5, x bằng 5. 2 trừ 5 là bằng trừ 3, trừ 3 chia cho trừ 3 là ra 1. Như vậy nghiệm của hệ phương trình, vậy phương trình có nghiệm là x y bằng 5 1. Như vậy mình xong câu số 1 các em. Câu số 1 như vậy mình làm xong, đó là mình lấy được 2,5 điểm rồi, 2 điểm rồi. Bây giờ mình qua câu số 2. Rút gọn biểu thức. Câu số 2 này 0,75 điểm. Rút gọn biểu thức A bằng căn 2 trừ 1 tất cả bình trừ 1/3 căn 18. Thì mình sẽ có A sẽ bằng căn của một số bình phương sẽ bằng trị tuyệt đối của cái số này. Trị tuyệt đối của số căn 2 trừ đi 1. Căn 18 là bằng 3 căn 2. Bởi vì 18 là bằng 9 nhân cho 3, căn 2 9 là 3 bình phương đưa ra ngoài là 3. Căn 2 lớn hơn 1 thì bỏ ra trị tuyệt đối ra, nó vẫn là một căn 2 trừ 1. Bên này 3 chia cho 3 là hết, còn lại là trừ căn 2. Căn 2 trừ căn 2 hết, còn lại trừ 1. Như vậy ta có A là bằng trừ 1. Vậy A bằng âm 1 là xong. Câu số 2 xong. Sang câu số 3. Câu 3 2,25 điểm. 31 vẽ đồ thị của hàm số y bằng trừ 2x bình. Câu 2 tìm tham số thực để đồ thị hàm số y bằng trừ 2x bình và đường thẳng y bằng x trừ m có điểm chung. Câu số 3 cho phương trình 3x bình cộng 5x trừ 1 bằng 0 có hay nghiệm x1 x2. Tính giá trị biểu thức t bằng 6x1 trừ 7x1 x2 cộng 6x2. Như vậy mình làm từng câu à. Câu 3.1 vẽ đồ thị của hàm số. Câu 3.1 vẽ đồ thị của hàm số này thì ta cho bảng giá trị em. Bảng giá trị. Bảng giá trị có nghĩa là mình cho x y á, x y. Đây là y là bằng trừ 2x bình. Trước tiên mình cho x bằng 0 đã. Không thế đây 2x bình, x bằng 0 thì x bình cũng bằng 0. 0 nhân cho trừ 2 cũng bằng 0. Mình cho x bằng 1. 1 thì x bình phương cũng 1. 1 nhân cho trừ 2 là trừ 2. Tiếp tục mình cho x bằng 2. 2 bình phương là 4. 4 nhân trừ 2 là thành trừ 8. Các em luôn nhớ là cái số này trừ 2x bình là luôn luôn nhỏ hơn hoặc bằng 0 nha. Cho nên dù x âm hay dương thì nó vẫn là nhỏ hơn 0. Thì mình lấy trừ 1 cái này. Trừ 1 và bình phương lên là 1. 1 nhân trừ 2 là vẫn trừ 2. Số 2 trừ 2. Trừ 2 bình phương lên là vẫn là 4. 4 nhân trừ 2 là trừ 8. Rồi như vậy mình vẽ đồ thị. X bằng 0, y bằng 0 là ở đây 1 trừ 2. Âm 1 cũng trừ 2 luôn. Số 2 thì 8. 3, 4.
1 2 3 4 5 6 7 8, âm 8 đây. Như vậy đồ thị nó sẽ đi như này các em. Đây chính là y bằng trừ 2x bình. Rồi ta xong câu số 1 31. Ta sang câu số 32. Tìm tham số m để đồ thị của hàm số y bằng trừ 2x bình và đường thẳng y bằng x trừ m có điểm chung. Có điểm chung có nghĩa là phương trình hành độ giao điểm của nó các em. Nó có nghiệm. Có một nghiệm hoặc hai nghiệm gì là cũng có điểm chung hết. Như vậy mình xét cái phương trình hành độ giao điểm. Câu 33 số 2 nè, 32 nè. Phương trình hành độ giao điểm nè. Phương trình hành độ giao điểm là mình cho x trừ m đi. X trừ m bằng trừ 2x bình. Cho trừ 2x bình bằng x trừ m cũng được. Mà cho này mình chuyển qua cho nó vuông cho đẹp. Đây trừ 2x bình mình chuyển qua đây là thành 2x bình. Đây là x là cộng x trừ 2m bằng 0. Ta lập delta. Delta là bằng b bình, b là 1 bình. Trừ đi 4a, a là bằng 2. C của mình là đang là trừ m các em. Như vậy bằng 1 bình phương là 1. Trừ 4 nhân cho trừ trừ đây là thành cộng 4, 4 nhân 2 là 8. Cộng 8m. Như vậy để nó có điểm chung á thì phương trình phải có nghiệm. Như vậy ta phải có nè. Delta lớn hơn hoặc bằng 0 tương đương với 1 cộng 8m lớn hơn hoặc bằng 0 tương đương với 8m lớn hơn bằng trừ 1 tương đương với m lớn bằng trừ 1/8. Như vậy với m lớn hơn bằng 1/8 thì đồ thị hàm số y bằng trừ 2x bình và đường thẳng y bằng x trừ m có điểm chung. Rồi ta qua câu số 3. Câu số 3 là cho phương trình 3x bình cộng 5x trừ 1 bằng 0 có hai nghiệm x1 x2. Tính giá trị của kiến thức t bằng 6x1 trừ 7x1 x2 cộng 6x2. Thì đây đề ta đã cho có hai nghiệm rồi. Hoặc là ta nói là b bằng a nhân c nhỏ hơn 0 này, cho nên phương trình có hai nghiệm phân biệt. Câu số 3. Ta có b bằng a nhân c là bằng 3 nhân cho trừ 1 bằng âm 3 nhỏ hơn 0. Suy ra phương trình có hai nghiệm phân biệt x1 x2. Thì theo theo VS ta có gì? Ta có nè x1 cộng x2 là bằng trừ b chia a. x1 nhân x2 là bằng c chia a. B của mình đây là 5, a là 3, như vậy bằng trừ 5/3. C của mình đây là trừ 1, a của mình là 3, như vậy c chia a là trừ 1/3. Mà đây người ta biểu tính t bằng 6x1 trừ 7x1 x2 cộng 6x2 nó bằng bao nhiêu? Thì nó bằng là 6x1 cộng 6x2 trừ 7x1 x2. 6x1 6x2 rút số 6 ra còn là 6x1 cộng x2 trừ 7x1 x2. x1 cộng x2 là bằng trừ 5/3, như vậy đây là bằng 6 nhân cho trừ 5/3.
trừ 7 nhân x1 nhân x2 là bằng trừ 1/3. 6 chia 3 được 2, 2 nhân 5 là 10, là trừ 10. Đây là cộng 7/3. Nhân lên đây là trừ 30 cộng 7 là trừ 23/3. Như vậy là 7t sẽ bằng là trừ 23/3. Như vậy ta đã xong được câu số 3 rồi các em. Câu số 3 rồi. Như vậy ta đã được là bao nhiêu điểm rồi? Đã được gần 5 điểm rồi đấy. Nha. Rồi qua câu số 4. Câu số 4 là 1,75 và câu 5 là 3,25. Như vậy ba câu đầu là ta được 5 điểm rồi. Bây giờ câu số 4 nè. Hai vòi nước cùng chảy vào một bể cạn không có nước. Sau 40 phút thì đầy bể. Nếu mở vòi thứ nhất chảy trong 15 phút rồi khóa lại, sau đó mở vòi thứ hai chảy tiếp trong 20 phút, thì lúc này lượng nước trong bể chiếm 5/12 bể thể tích của bể nước. Hỏi nếu mở riêng từng vòi thì thời gian để mỗi vòi chảy đầy bể là bao lâu? Thì cái bài đây ta thấy ta phải đặt nè. Ta gọi hai vòi chảy riêng đầy bể lần lượt là x1, lần lượt là xy phút. Nói năm na là gọi x1 là thời gian vòi 1 chảy đầy bể. Gọi nè, câu số 4. Gọi x là thời gian vòi 1 chảy đầy bể, chảy một mình á. Thì x này hai vòi cùng chảy vào một cái bể mà sau 40 phút thì đầy bể. Như vậy nếu nó chảy một mình thì nó phải nhiều hơn 40 phút không em ạ? Hai vòi mà chảy đầy bể là 40 phút thì một vòi chảy thì tất nhiên thời gian nó phải lớn hơn. X là lớn hơn 40 phút. Nhưng mà x mình là đơn vị là phút. Gọi y là thời gian vòi 2 chảy đầy bể. Thì y của mình cũng y chang này luôn, y mình cũng lớn hơn 40 mà cũng là phút luôn. X phút thì vòi 1 chảy đầy bể. Như vậy 1 phút thì vòi 1 nó chảy được bao nhiêu? Ví dụ một bình nước, một ngày mình uống 3 ngày mình uống hết bình nước thì một ngày mình sẽ uống 1/3 của bình nước. Rồi 2 ngày 2/3, 3 ngày là 3/3 là sẽ hết bình nước. Như vậy đây này, x là thời gian vòi 1 chảy đầy bể. Thì trong 1 phút vòi 1 sẽ chảy được là 1/x bể. Thấy chưa? Nhớ cái đó nè, trong 1 phút nè. 1 phút thì vòi 1 chảy được 1/x bể. Trong 1 phút vòi 2 chảy được 1/y bể. Rồi. Thì tôi thấy hai vòi cùng chảy vào bể trong vòng 40 phút thì đầy. Thì nếu mà hai vòi cùng chảy thì trong 1 phút thì sẽ chảy được là 1/40 bể. Như vậy thôi, theo đề bài ta có luôn hệ phương trình luôn. Theo đề bài ta có hệ phương trình này. 1/x cộng 1/y là bằng 1/40. Bởi vì hai vòi cùng chảy vào một bể cạn thì 40 phút thì đầy. Như vậy 1 phút sẽ chảy được là 1/40. Bể 1, vòi 1 thì chảy 1 phút là được 1/x. Vòi 2 thì 1 phút chảy được 1/y. Cho nên x 1/x cộng 1/y sẽ bằng 1/40. Rồi, nếu mở vòi thứ nhất chảy 15 phút, 1 phút thì 1/x.
thì 15 phút sẽ là 15 nhân cho 1 phần x. Rồi sau đó mở tiếp vòi thứ hai chảy trong 20 phút. Vòi y chảy 1 phút là 1 phần y, mà 20 phút sẽ là 20 của 1 phần y. Thì lúc này lượng nước trong bể là chiếm 5/12 thể tích của bể. Như vậy đây ta có là 5/12. Thì đến đây ta sẽ giải các em. Giải đây là nó hơi phức tạp đó. Đây là hệ phương trình nhưng mà hơi phức tạp thì ta phải đặt u là bằng 1 trên x, v là bằng 1 trên y. Như vậy cái hệ này mình cho là hệ số 1 đi. Như vậy cái hệ số 1 này nó sẽ tương đương là 1 trên x là u, cho nên chỗ này là u, chỗ này là v, đây là 1 trên y là v, là bằng 1/40. Chỗ này 15, đây là u, 15 u, đây là 20 v, bằng 5/12. Thì đến đây mình mới tương đương ra tiếp. Giờ mình làm cho nó mất cái v này các em, là mình nhân cho 20 ở trên, 20u cộng 20v. 20 nhân 1/40 là còn lại là 1/2. 15u cộng 20v bằng 5/12. Tương đương tiếp. Lấy phía trên trừ phía dưới, 20u trừ 15u là còn 5u. 20v trừ 20, đây là phép trừ nha các em, trừ chứ phải cộng đâu, trừ xuống 20v trừ 20v hết. 1/2 trừ đi 5/2 là bằng 1/2 là 6/12. 6/12 trừ 5/12 là còn lại 1/12. Và ta lấy một cái phương trình này nữa, u cộng v bằng 1/40. Năm u bằng 1/12 thì u sẽ bằng 1/12 chia 5. 1/12 chia 5 là bằng 1/60. 1/60 ở đây. U sẽ bằng 1/60. V sẽ bằng 1/40 trừ 1/60. 1/40. 1/40 trừ 1/60 là bằng 1/120. Rồi 1/120. Mà u của mình thì bằng 1 trên x. Vậy mình tương đương tiếp đây. 1 trên x là bằng 1/60. 1 trên y là bằng 120. 1 trên x bằng 1/60 có nghĩa là x bằng 60. Hoặc là ta lấy nhân chéo chia ngang cũng được, mà đây thấy dễ thấy rồi, x sẽ bằng 60. Y 1 trên y bằng 1/120 thì y sẽ bằng 120. Rồi như vậy ta kết luận là gì? Vậy vòi 1 chảy một mình đầy bể trong 60 phút. Vòi 2 chảy một mình đầy bể là 120 phút. Đó, hai cái câu này các em ghi hai cái câu đó nữa vào là xong. Xong cái bài số 4. Chưa? Bài số 4 1, còn qua bài số 42 nữa. Bài số 42 nè, một hình nón có bán kính R bằng 6 cm, độ dài đường sinh là L bằng 10 cm. Tính thể tích của hình nón đó. Như vậy hình nón em. Bài 42 nè. Hình nón em. Đường sinh là cái đường này các em nè. Đường sinh là L đây, L bằng 10 cm đây. R là từ đây cho đến đây này là 6 cm. Đây là SO mình gọi là đường cao.
Như vậy thể tích của hình nón là V là bằng 1/3 x đáy nhân cho đường cao. X của đường tròn là pi r bình. Pi của mình là bằng 3,14. R đây là 6. Nhưng mà H mình chưa có. H mình tính bằng cách nào? H đây nè. H bình cộng cho 6 bình. H bình là cộng cho 6 bình, áp dụng lý Pythagore nha. H bình cộng 6 bình là bằng L bình là bằng 10 bình. 10 bình là 100. 6 bình là 36, chuyển này qua đây là trừ 36. H bình sẽ bằng 100 trừ 36 là bằng 64. Như vậy H của mình sẽ bằng 8 cm. Có thế vô đây 8. Nó ra được là 96 pi nhân cho 3,14 là bằng 301,44 cm vuông. Cm khối các em. Thể tích rồi. Như vậy thể tích của nón là 301,44 cm khối. Rồi ta qua câu số 5 các em. Câu số 5 là 3,25 điểm. Câu số 5. Cho tam giác ABC. Cho tam giác ABC đây. Vuông tại A. Trên AB lấy điểm M. Trên AB lấy điểm M. M đây các em. M khác A. M khác A và M khác B. Từ M vẽ MN vuông góc với BC. N thuộc BC. Đường thẳng MN cắt AC. Cắt AC dưới đây. Tại K. Bây giờ chứng minh tứ giác AMNC nội tiếp. AMNC nội tiếp. Thì đây cũng là góc vuông nè. Thôi câu này thầy nói luôn cho rồi. Góc A này bằng 90 độ, góc N bên này 90 độ, MAC bằng 90 độ, MNC bằng 90 độ. MAC cộng MNC là bằng 180 độ. Tứ giác có hai góc đối, tổng hai góc đối bằng 180 độ thì tứ giác đó nội tiếp đường tròn. Như vậy câu 1 là xong. Câu số 2. Chứng minh ABK. ABK. ABK là cái góc này. Bằng ACM. Bằng ACM. ACM thì nối MC lại ACM. Bằng góc đây. Thì bây giờ mình mới kẻ thêm cái đường AN. Thì mình thấy là góc C1 này nè. Vì tứ giác là MACN nội tiếp. Mình mới chứng minh ở trên. Vì có hai góc đối này cộng lại bằng 180 độ. Nên tứ giác MACN là nội tiếp. Nội tiếp trên đây C1 nó sẽ bằng N1. Vì sao? Nó vì cùng chắn cung AN. Bây giờ quay qua tứ giác KANB. Cũng là tứ giác nội tiếp. Bởi vì tôi có góc A bên này nè, góc N bên đây cũng bằng 90 độ. Cho nên A với N kề nhau cùng nhìn KB dưới một góc bằng nhau. Cho nên AKBN cũng là tứ giác nội tiếp. Tứ giác nội tiếp cho nên cái góc B1 này nó sẽ bằng N1 vì nó cùng chắn cung AK. C1 bằng N1, B1 bằng N1. Như vậy suy ra B1 bằng C1. Mà B1 có nghĩa là ABK.
C1 có là bằng ACM. Còn cái câu số 3 này các em, câu số 3 này nó rất là khó, phức tạp lắm. Đoạn thẳng BK cắt đường tròn đường kính BM tại D. Như vậy mình phải vẽ cái đường tròn ở đây. Mình có vẽ đường tròn đường kính MB đây. Gọi Y là tâm và R là bán kính của đường tròn nội tiếp tam giác BKC. BKC đây. Chứng minh 1/R bằng 1/KN cộng 1/CD cộng 1/AB. Câu này thì hơi phức tạp, cho nên câu này thì để đó thầy giải sau cho các em nhé. Các em học sinh thân mến, đề thi vào lớp 10 của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đồng Nai chúng ta đã làm xong, đến đây là kết thúc. Một lần nữa thầy xin chúc các em sức khỏe, tận hưởng mùa hè vui vẻ và chuẩn bị bước vào năm học mới vào lớp 10 nhé. Xin chào tạm biệt.